Này sau khi kiểm tra thì nó cũng chỉ đưa ra mình mức tương đồng tải báo cáo thì cũng là phần highlight lại những cái văn mà cái tỷ lệ. Thì dự án kiểm tra sự trùng lập văn bản này được viết bằng với bên BE thì viết bằng Fast API của Python, còn con này thì viết bằng React. Này mình sẽ ứng dụng cái học máy để triển khai. Look2Graph với Look2Graph thì là game của hai phương pháp, còn Forbes với Sentency mình sử dụng model để tiến hành phân tích. Cái tăng phần là mình chọn Look2Graph, chọn file cùng kiểm tra. Lấy trước hai cái file giống nhau. Đặt file này sau khi kiểm tra thì nó cũng chỉ đưa ra mình mức tương đồng tải báo cáo thì cũng là phần highlight lại những cái văn mà cái tỷ lệ tương đồng cao. Look2Graph thì cũng tương tự Forbes và Sentency. Forbes chưa chính xác lắm, với Sentency thì nó chuyên so sánh độ tương đồng vẫn là đại ấy. Thì mình kiểm tra với lại Sentency thì Sentency tương tự độ tương đồng thì hai file khác nhau. Sentency cũng là Sentency model đưa ra kết quả tương tự. Còn giả sử bây giờ hai file khác hoàn toàn nhau, chẳng hạn như file này thì là 18% thì chắc chắn là không có độ tương đồng này. Tương tự như cái Look2Graph 0%.